Hôm nay trên tay mình là con Ally X mới nhất này. Đó, màu đen rất là đẹp, cầm rất là thích nhá, cầm hơn hẳn cái bản cũ, sướng rất là nhiều với nhám này, những này này. Đấy, điểm số mình benchmark cái Tomb Raider này nó ra đến 43 fps, nó ngang con X1 đấy, nhưng mà X1 là mình cắm mình không cắm điện, còn con này là phải cắm điện mới lên được như thế nhá. Mình sẽ tắt máy đi, mình sẽ mở ra để cho các bạn xem bên trong nhé. Bên trong khá là đẹp này. Ốc đây mình tháo sẵn rồi cho nó nhanh. Ốc cũng khá là đẹp, màu đen luôn, toàn bộ ốc màu đen luôn đây, ốc màu đen hết nhé, không là màu trắng nữa, màu đen, mấy màu đen, ốc màu đen. Mở nó thì cũng như con trước thôi, nó khó hơn một chút đấy nhá, chắc hơn một chút, đó. Tháo ra đây để ý, ở đây nó có một cái sợi cáp, đó, cáp này là cáp 2 nút đằng sau nhá. Mình thích cái kiểu làm cáp của cái con cũ hơn, đỡ lằng nhằng. Đó, đường đằng sau này, 2 cái nút này, nút. Đó. Để ra đây này, quạt này, mọi người chê, một số người chê cái quạt này nó bé nhé, nó bé nhưng mà cái quạt nó rất là dày đây, nó dày đấy, và cánh nó rất là mỏng, airflow nó chạy qua sẽ được nhiều hơn đấy, nó làm mỏng dính luôn, giống như là Zengo ấy, mỏng hơn, khả năng là sẽ hút bụi nhiều. Nhưng mà con này thì cái lỗ thoát khí của nó này, thoát khí nó như này thì chắc là cũng chả có bụi đâu. Bụi thì bạn chỉ cần lấy cái chổi vệ sinh ngoài này thôi đây, bụi thì lấy cái chổi vệ sinh ngoài này là xong nhé. Đấy. Còn đây quạt này tản nhiệt chắc chắn là sẽ mát hơn, cái hiệu quả hơn cái tản cũ đến 15% đến 20% đấy. Pin nhá, pin này từ trước nó chỉ có hai bên cell này đúng không, bây giờ thêm cell ở giữa nữa và nó dày hơn một chút. Đây, nút này đấy, pin. Đấy, bây giờ mình sẽ tháo hẳn nó ra nhé. Cái này tháo thì nó sẽ khó hơn cái bản cũ một chút, bạn phải để ý. Asus làm con Ally X này mình thấy người ta bắt đầu nghiêm túc hơn rất nhiều khi làm con Ally X này, nghiêm túc hơn đấy. Ally X này cái độ hoàn thiện của nó cao, mình đánh giá rất là cao. Còn Ally cũ là mình đánh giá không cao về độ hoàn thiện, nhưng mà bản Ally X này đánh giá rất cao. Đây, ốc này cũng rất là đẹp luôn, ổ cứng này cũng xịn luôn đây nhá. Ổ cứng bây giờ sẽ là ổ Western, không dùng cái ổ micron lởm nữa. Tản nhiệt ổ cứng này có dán luôn, những bác có luôn. Đấy, tản nhiệt này đây nhá, ổ Western đấy, SN560. Ổ này mình test tốc độ rồi, nó chạy rất là ổn định, và nó không bị tràn cách như cái con Ally cũ dùng ổ micron ấy. Bạn cóp tầm 30 GB trở lên nó bắt đầu nó tràn cách, nó rất là chậm. Ổ này cóp thoải mái nhá, mình cóp rất là nhanh luôn, toàn 900 m trên giây. Cái đấy là do cái ổ cứng của mình nó chỉ hỗ trợ đến 1000 đấy, nó toàn hơn 900 thôi. Nguồn các nguồn bạn đẩy này ra thì mới ra nhé. Main này, main đỏ, nhiều bạn chê cái main đỏ nhưng mà cái main của nó may làm khá là ok này, nhìn bên mạch của nó xịn này cơ mà. Đấy, quạt này xịn này, bên này xịn này, zoom này cho ra hai bên này, zoom phải cho hai bên là đúng, chỗ này là đúng, cầm hai bên tay như này đúng không, cầm hai bên tay nó zoom ở đúng cái chỗ tay bạn cầm luôn, rất là hợp lý. Đây, đúng chỗ bán này là tay cầm zoom, rất là hợp lý. Đây, zoom khá là to. Đó, đây mình sẽ tháo tiếp cái roi cũng xịn hơn rất là nhiều. Bản roi cũ mình chê năm ngoái là mình chê con này không thương tiếc này, con Ally X này thì không chê được điểm gì, chỉ chê một cái là giá so với mấy cái máy One X hoặc là WinGrv thì nó đắt, mặt bằng chung nó sẽ đắt, nhưng mà nó được cái bảo hành hãng có lợi lắm, nó là bảo hành toàn cầu nữa. Đây, roi này, mình nói về cái roi nhé. Này, đây là cái roi nó này, nó làm này, nó xịn hơn hẳn này. Đây là cái roi của con Ally cũ này, nhìn nhá, em zoom vào đây giúp anh này, gần vào đây này. Roi này, cái roi này to hơn rất là nhiều, nó bị mở outnet, giờ dịch ra một tí, con iPhone 15 chủ nó bị outnet đấy. Roi cũ này rất là rẻ tiền, cái này mua rất là rẻ, thường là mình phải mua loại xịn về thay cho khách, rất là rẻ đấy. Lởm, đây roi này của Ally cũ này, bé này, đây Ally mới, Ally X này, khác hẳn luôn, roi rất là xịn đấy. Roi này thì các bạn không chê được nữa nhá, không chê được luôn đấy. Còn cái mũ chụp của nó này, cái mũ chụp này là thực ra là nó lấy từ cái con từ cái tay cầm Xbox ra. Đây mình có đống tay cầm này, đây tay cầm Xbox, cái mũ chụp của tay cầm Xbox nhá,
tay cầm Xbox luôn này. Cái tay này là tay PS5 của mình. Cái PS5 của mình là mình thay nút chụp của Xbox. Đấy, cái này đúng của Xbox luôn này, bạn nhìn này. Về mọi thứ đều là của Xbox hết. Đó, nó lấy nguyên của Xbox sang, nó cải tiến một chút cái phần này này. Nó làm cái gai gai giống hệt của Xbox. Đấy, cái này cũng thế nhưng mà cái này nó làm sắc nét hơn, xịn hơn của Xbox một chút. Cái mũ chụp nhé. Đấy. Đây, còn tay gốc của PS5 đây. Tay gốc PS5 thì mình chê. Đấy. Tay gốc PS5 mình chê. Đấy. Còn tay của bọn Switch, tay Pro của Switch thì cũng chê. Chê luôn. Này. Họ cũng làm cái chống trượt nhưng mà họ làm này không ăn thua, chống trượt phải 2 chiều này, 3 chiều này mới xịn này. Đấy. Còn đây là mình có bỏ ra này. Tất cả đều chụp vừa nhau nhé. Cái này là của PS4 này. Đấy. Cái này là của PS4 như đời cũ này, PS5 Xbox đều dùng chung nhé, bạn nhìn này. Con này mình chụp mà vẫn vào. Các bạn thể thay thế được hoàn toàn. Đấy, nếu mà không thích mà nó có bị hỏng thay thế rất là dễ, nó bị mòn cạnh thay thế cũng dễ này. Đấy, đều thay thế được nhá. Đấy, rất là đơn giản. Đấy, khi nào cái viền này nó bị mòn, nó cọ đây nó nhiều quá nó mòn, bạn có thể mua cái tay của Xbox thay nhé. Xbox xịn hơn nhá. Nên mua Xbox nhé. Xbox thay. Đấy. Đấy, cái roi này bé tí này. Này, roi từ nó xịn luôn. Đó. Cái này giống như bọn Aya nó làm. Và đây này, các chi tiết ở trên mạch nó rất là nhiều, bên rất là kín. Cái nút trigger này nó lại làm trong này, mình không thích làm kiểu này đâu. Mình không thích làm, nó làm như bản cũ nó rời ra ngoài ấy. Nó có va đập hay có bị làm sao đấy thì sửa chữa rất là dễ. Cái này thì nó đụng vào mên này là mình cũng không thích lắm. Đó. Đó. Đây là video tháo và đánh giá nhanh cái máy này nhá. Ngày mai thì mình sẽ làm cái video benchmark máy nhé. Đó, rất là nhiều cải tiến. Nữa, cái chỗ phần thẻ nhớ này, ngày xưa còn Ally cũ nó làm ngu, nó làm thẻ nhớ ở phía trên mạch trên này, cái góc này trên này đúng không, nóng nó thổi vào đúng đây luôn. Đây bây giờ này bạn nhìn này, có gió này nó làm kênh lên luôn này. Nhìn này, nó có cái kênh lên luôn này, nó không sát vào main nữa. Và cái bên thẻ nhớ này nó cũng sang mặt main bên kia. Đấy, nó sẽ không bị nóng cái thẻ nhớ nữa. Đó, nó đã cải tiến rất nhiều. Mình đánh giá cao cái bản cải tiến này nhá, Ally X. Hiệu năng nó cũng hơn, tản nhiệt cũng hơn, pin hơn, mọi thứ đều hơn, cái màn hình của nó cũng hơn. Loa không to bằng bản cũ, hoặc là nó ngang nhau nhưng mà cái chi tiết âm nó ra rất là ok. Đó. Rồi, hôm nay mình đánh giá đây, trong ngày mai mình sẽ làm cái bài benchmark sau nhé. Xin chào các bạn.